Xin chào tất cả mọi người, chào mừng mọi người đến với kênh YouTube của mình Crochet by Trang My. Và trong cái video ngày hôm nay thì mình sẽ dẫn các bạn cách móc một họa tiết hình vuông có thể tăng giảm kích thước tùy ý. Mình có thể sử dụng để làm lót lê này, khăn trải bàn này, vỏ gối này, hoặc thậm chí là móc chăn này. Các bạn có thể móc rất nhiều kiểu nhé. Và cái hình vuông này cũng rất dễ dàng để các bạn thay đổi kích thước thôi. Nguyên liệu ở đây thì mình sử dụng đó là sợi canxi lan bay. Các bạn cũng có thể thay đổi tùy ý, tùy theo cái mục đích sản phẩm của các bạn nữa. Kim móc mình sử dụng là kim 2.5 ạ. Ngoài ra mình cần sử dụng đến kéo, kim khâu và thước đo. Với cái họa tiết này, hình vuông này ấy, thì các bạn sẽ rất dễ dàng để tăng giảm kích thước. Nên là các bạn có thể sử dụng những cái loại sợi khác mà các bạn thích, các bạn muốn, và kim móc phù hợp với nó là được nhé. Đầu tiên các bạn sẽ tạo vòng tròn ma thuật giúp mình. Sau đó lấy mũi này thì móc 2 mũi bính nhé. 2 mũi bính này mình sẽ coi như là một mũi kép, và các bạn sẽ móc tiếp là một mũi bính nữa. Sau đó thì sẽ lặp lại 7 lần, một kép một bính vào cái vòng tròn này. Mũi kép này, sau đó một mũi bính, rồi lại một kép, một bính. Các bạn sẽ lặp lại tính cả cái 2 mũi bính mình coi là một kép lúc đầu ấy, thì mình sẽ có là 8 lần một kép một bính nhé, ở hàng này. Đến cuối hàng thì mình sẽ kéo cái dây này để cho cái vòng tròn ma thuật của mình nó nhỏ lại. Các bạn sẽ móc một bính vào mũi đơn, một chuột vào mũi bính thứ hai. 1, 2 để kết thúc hàng này ạ. Sang hàng thứ hai, các bạn tại khoảng trống một bính ở bên này, mình sẽ móc là một mũi đơn vào khoảng trống đó. Sau đó các bạn sẽ móc vào cái khoảng trống một bính tiếp theo này 7 mũi kép ạ. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Sau đó thì mình sẽ lặp lại họa tiết thêm 3 lần nữa. Tức là mình sẽ móc một đơn vào cái khoảng trống một mũi bính này, một mũi bính tiếp theo ấy ạ. Rồi sang khoảng trống một mũi bính tiếp theo, các bạn sẽ lại móc 7 mũi kép ạ. Tương tự như vậy, các bạn sẽ lặp lại thêm 2 lần nữa. Đến hết hàng mình sẽ nối một trượt vào cái mũi đơn đầu tiên ạ, để kết thúc hàng 2 ạ. Sang hàng thứ 3 thì ở tại góc này các bạn sẽ móc là 2 mũi bính này, coi là một mũi kép nhé. Sau đó là một mũi bính. Rồi các bạn sẽ móc tiếp vào cùng một cái mũi đơn này một cụm như sau. Tức là đây là tổng là 3 mũi bính rồi này. Thì mình sẽ móc là một mũi kép này, sau đó 3 mũi bính này, rồi một mũi kép nữa vào cái mũi đơn này, một bính và một mũi kép nữa. Tức là mình sẽ có nguyên một cụm như thế này. 2 mũi bính bắt đầu mình coi là một kép, thì mình sẽ có là một kép, một bính, một kép, 3 bính, một kép, một bính, một kép ạ. Tiếp đến sẽ là 5 mũi bính ạ. 2, 4 và 5. Và các bạn sẽ sang cái mũi đơn, các bạn bỏ qua nguyên một cụm mũi kép này, mình móc vào cái mũi đơn tiếp theo một cụm tương tự như mình vừa nói, là một kép, một bính, một kép, sau đó 3 bính, rồi một kép vẫn vào đó, một mũi bính và một mũi kép nữa, nguyên một cụm như thế này.
Sau đó mình sẽ móc vào 5 bính. Các bạn sẽ lặp lại cho đến hết hàng nhé. Riêng khi đến cuối hàng thì lẽ ra là 5 bính, nhưng các bạn sẽ không móc 5 bính mà các bạn sẽ móc giúp mình là 2 mũi bính này. Sau đó 1 mũi kép vào cái mũi bính thứ hai khi bắt đầu. Đây. Mũi này mũi giữa. Để mình sẽ di chuyển cái vị trí bắt đầu của hàng sau ở cái vị trí giữa trên chuỗi bính này. Tiếp đến hàng thứ tư thì các bạn sẽ móc họa tiết sò. Ở đây mình cứ hàng chẵn thì mình sẽ móc họa tiết là sò 7. Còn hàng lẻ thì mình sẽ móc những cái họa tiết tiền đề cho cái hàng đó. Thì đầu tiên nhé, các bạn sẽ nhìn cái họa tiết sò ở bên dưới. Mình sẽ móc vào mũi chính giữa là mũi thứ tư. 1, 2, 3, 4. Mình sẽ móc vào mũi thứ tư của cái sò này là 1 mũi đơn. Sau đó mình sẽ móc 7 mũi kép vào cái khoảng trống 1 bính mà mình đã tạo ở cái phần góc này. Sau đó thì sẽ là khoảng trống 3 bính. Khoảng trống 3 bính này các bạn sẽ móc là 1 mũi đơn ạ. Tương tự cái khoảng trống 1 bính bên cạnh này các bạn sẽ móc là 7 mũi kép. Sau đó mình sẽ lặp lại họa tiết tương tự. Tức là vào cái mũi bính, vào cái mũi kép thứ tư, mũi chính giữa của sò này, các bạn sẽ móc mũi đơn và các bạn sẽ móc luôn, giữ luôn cả cái chuỗi bính của mình ở bên trong mũi móc. Rồi đến góc các bạn sẽ lặp lại tương tự là 7 mũi kép vào khoảng trống 1 bính này, sau đó là 1 đơn vào khoảng trống 3 bính, 7 kép vào khoảng trống 1 bính tiếp và lặp lại như vậy cho đến khi hết hàng ạ. Đến hết hàng thì mình cũng sẽ một trượt vào mũi đơn đầu tiên này nhé, để kết thúc hàng 4 á. Các bạn có thể quan sát cái hình vuông của mình đã được mở rộng ra thêm, và cứ như thế thì mình sẽ móc dần thì nó sẽ to dần ra nhé. Sang hàng thứ 5 thì hàng thứ 5 nhé, các bạn sẽ nhớ giúp mình như thế này. Ở tại những cái vị trí mà mũi đơn, các bạn có thể nhìn thấy hình vuông rồi đúng không ạ? Thì ở đây những cái vị trí này, 4 cái vị trí này là để sẽ tạo thành góc to dần của hình vuông ạ. Đấy, các bạn sẽ nhìn nó sẽ mở rộng ra hình vuông. Còn các vị trí này nó sẽ ở trên cạnh hình vuông. Thì cứ tại cái vị trí góc thì các bạn sẽ móc giúp mình cái cụm giống như ở phía trước đó mình đã móc ấy, 1 kép, 1 bính, 1 kép, 3 bính, 1 kép, 1 bính, 1 kép của mũi đơn. Còn ở những cái vị trí ở giữa cạnh hình vuông này, sau này những cái hàng sau nó sẽ càng ngày nó mở rộng ra thì nó sẽ càng có nhiều những cái vị trí mũi đơn như thế này. Ví dụ như là sang hàng hết hàng 6 thì nó sẽ có hết hàng 6 thì nó sẽ có 2 vị trí, và nó sẽ cứ tăng dần như vậy, cứ 2 hàng nó sẽ tăng thêm 1 vị trí. Thì những cái vị trí này các bạn sẽ chỉ móc là 1 kép, 1 bính, 1 kép để mình tạo những cái vị trí mà mình móc một mũi sò ấy, nó sẽ là khoảng trống 1 bính này này. Thì cứ như vậy thôi, nó sẽ mở rộng dần cái hình vuông của mình ra. Và khoảng cách giữa những cái cụm để tạo cái vị trí móc sò nó sẽ là 5 mũi bính. Chỉ riêng đến cái vị trí cuối cùng thì mình cũng sẽ móc giống như cái hàng trước, đó là mình sẽ móc 2 bính rồi 1 kép để di chuyển sang. Thì để cái vị trí bắt đầu của mình ở những cái hàng mũi sò nó sẽ nằm ở cái vị trí là 1 mũi đơn, thì nó sẽ họa tiết của nó sẽ trông nó sẽ đẹp hơn. Cụ thể khi mình sang hàng 5 đây ạ, mình sẽ móc hàng 5 nhé. Thì như mình đã nói rồi, vị trí này mình sẽ móc là 2 mũi bính này, coi là 1 mũi kép, rồi 1 mũi bính nữa theo họa tiết, và 1 kép vào mũi đơn này.
Sau đó là 5 mũi bính. Đến đây là góc thì mình sẽ móc làm đầu tiên là một kép một bính này. Sau đó là 3 mũi bính. Rồi một kép một bính vẫn vào mũi đơn này để tạo góc đấy ạ. Sau đó cũng là 5 mũi bính. Thì đến điểm giữa này các bạn sẽ móc vào một kép một bính. Sau đó lại 5 bính và đến góc làm tương tự, lặp lại như vậy cho đến khi hết hàng. Và như mình cũng đã nói thì riêng cái khoảng trống 5 mũi bính cuối cùng thì các bạn sẽ không móc 5 mũi bính mà mình sẽ móc là 2 mũi bính, sau đó một kép. Thì ở đây mình sẽ móc vào mũi bính thứ hai khi bắt đầu ạ. Để bắt đầu hàng 6 được ở giữa đấy. Sang hàng thứ 6 thì các bạn cũng sẽ móc vào mũi đơn vào cái mũi xò và vào mũi chính giữa. Sau đó thì cứ khoảng trống một bính thì mình sẽ móc xò 7 kép. Sau rồi tiếp đến sẽ móc vào mũi chính giữa của xò ở hàng 4 và giữ luôn cái dây bính ở bên trong mũi đơn. Đến góc thì cái vị trí một bính này sẽ móc là 7 kép. Khoảng trống 3 bính ở góc thì mình sẽ móc là một đơn. Và cứ như thế thì các bạn sẽ móc tiếp cho đến hết hàng. Hết hàng thì cũng sẽ nối một trượt vào mũi đơn đầu tiên để kết thúc. Và các bạn sẽ cứ lặp lại tương tự như vậy. Cái quy tắc, quy luật để mình đã nói ở trước đó rồi. Các bạn sẽ móc như vậy cho đến khi nào mà các bạn sẽ được cái kích thước hình vuông mà các bạn mong muốn ạ. Như vậy là mình đã hoàn thiện xong cái hướng dẫn và móc họa tiết hình vuông như thế này rồi. Thì tùy theo mục đích sản phẩm của các bạn mà các bạn sẽ tăng cái số hàng để cho có cái kích thước hình vuông mong muốn nhé. Chúc các bạn thành công nhé. Và đừng quên like, share và subscribe kênh YouTube của mình Crochet by Trang My nếu các bạn thích những cái video của mình. Cảm ơn các bạn rất là nhiều ạ.